Hello and welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn vào video khác của Johnny nha. So in this video, I'll be doing a listening part 4 of test number 4 of the Cambridge number 15 academic practice test book. And in this video, I'll explain the audio script or the type script, audio script or type script at the end of the book. And I'll also try to explain that or translate the audio script into Vietnamese or easier English, so most of my audience can learn from it, and also you can learn from it if you are non-Vietnamese too. Okay. Video này mình sẽ làm cái phần test number 4, listening part 4, listening part 4 của test số 4 trong cuốn Cam 15 academic practice test nha các bạn. Thì mình sẽ dịch nghĩa bằng tiếng Anh đơn giản hơn hoặc là bằng tiếng Việt để cho các bạn có thể hiểu và học được từ theo ngữ cảnh một cách tốt hơn. Ok, và mình sẽ giải thích câu trả lời, and I also will explain the answer why they are the way they are. Okay, so now, how the Industrial Revolution affected life in Britain. Làm thế nào cái cuộc mà cách mạng công nghiệp nó đã ảnh hưởng đến cái đời sống ở nước Anh. So you are asked to write one word only for each answer, so you have to be careful. Choose the most appropriate word, okay? So you can put in there. Các bạn chỉ có thể viết một từ duy nhất thôi cho từng câu trả lời, cho nên chỉ phải lựa ra cái từ quan trọng nhất thôi nha. Alright, so first thing first, you have 1 minute to look at all of these things before they turn on the file. Các bạn có 1 phút để coi trước tất cả 10 câu thế này. Thì well, you can just guess like what kind of words you need to put in there. Đương nhiên trong cái thời gian chờ thì các bạn sẽ coi hết 10 câu này, người ta cho coi 10 câu này luôn. Và mình đoán được là cái dạng từ gì mình nên điền vào. Is it a noun? Is it an adjective? Is it like a verb or something? Is it a date? Is it a year or something? Alright, so transport, retailing, manufacturing, a 19th century something. Okay. Now, let me go to the audio script. Hi everyone. In this session, I'll be presenting my research about the social history of Britain during the Industrial Revolution. The Industrial Revolution. Chào mọi người, trong cái buổi hôm nay tôi sẽ trình bày cái nghiên cứu của tôi về lịch sử xã hội của nước Anh xuyên suốt cái thời kỳ cách mạng công nghiệp. I particularly looked at how ordinary lives were affected by changes that happened at that time. Tôi đặc biệt điển hình là nhìn vào cái cách mà những cái đời sống của những người bình thường đã bị ảnh hưởng bởi những sự thay đổi mà nó diễn ra ở cái thời đó. This was a time that saw the beginning of a new phenomenon, consumerism, where buying and selling goods became a major part of ordinary people's lives. Đây đã là cái thời điểm mà nó thấy được cái sự bắt đầu khởi điểm của một cái hiện tượng mới. Đó chính là chủ nghĩa tiêu dùng, consumerism, nơi mà chuyện mua và chuyện bán hàng hóa nó trở thành một cái phần quan trọng, một cái phần lớn trong đời sống của những cái con người bình thường. In fact, it was in the 19th century that the quantity and quality of people's possessions was used as an indication of the wealth of the country. Thực vậy, nó đã là ở thế kỷ 19 này rằng là cái số lượng và cái chất lượng của những cái của cải vật chất mà con người ta sở hữu đã được sử dụng như một cái điều mà để chỉ định cho cái gọi là mức độ giàu có của một đất nước. So indication of wealth of a country means to measure Britain wealth. Yes, there you go, wealth. People possession were used to measure Britain's wealth. So Britain is of the country. Indication of something means used to measure something. Đó, sử dụng để mà đo lường, tức là một cái chỉ định để cho cái gì đó. Một đất nước là cái Britain này nè. Cho nên cái chỗ này 31 phải điền vào là wealth. So basically, Britain's wealth, 31 is wealth.
Before this, the vast majority of people had very few possessions, but all that has changed by the Industrial Revolution. Trước cái điều này, một cái lượng rất là lớn, phần đông của con người ta đã có rất là ít cái của cải, tài sản, sở hữu. Nhưng mà tất cả điều đó đã thay đổi bởi cái cuộc cách mạng công nghiệp. This was the era from the mid-18th to the late 19th century, when improvements in how goods were made, as well as in technology, triggered massive social changes that transformed life for just about everybody in several key areas. So, đây đã là một cái thời từ khoảng giữa thế kỷ 18, tức là năm 1700 bao nhiêu đó, đến đến cái nửa sau của thế kỷ 19, tức là khoảng khoảng những năm 1870 mấy, 1880 mấy á. Khi mà những cái sự cải thiện về cái cách mà hàng hóa được tạo ra cũng như là về cái công nghệ, nó đã kích hoạt lên những cái sự kích hoạt lên những sự thay đổi về xã hội to lớn, mà nó đã biến đổi cuộc sống gần như là tất cả mọi người ở nhiều cái mảng khác nhau, nhiều cái mảng quan trọng. So basically they say development in production of goods and in technology greatly changed life. So goods, they mention goods first, right? How goods were made means production of goods. Cái cách mà hàng hóa được tạo ra tức là production of goods nè. And as well as in technology means and in technology. So they mentioned two things, goods and technology. So 32 here, you can only put technology in there. Họ nói về cái hàng hóa, sản xuất hàng hóa nè, và 32 là công nghệ. Cho nên các bạn chỉ có thể điền 32 là công nghệ mà thôi. Greatly change life, thay đổi cuộc sống rất là lớn. Greatly change life means trigger massive social changes. Đó, kích thích những sự thay đổi về xã hội to lớn, tức là gì? Nó thay đổi cuộc sống rất là lớn. Now, first, let's look at manufacturing. Đầu tiên, hãy nhìn vào cái chuyện mà sản xuất hàng hóa từ nhà máy. Manufacturing means like producing goods from the factory, you know. Sản xuất hàng hóa trong nhà máy. So it's this one. When it comes to manufacturing, we tend to think of the Industrial Revolution in images of steam engines and coal. Khi mà nhắc đến cái chuyện sản xuất từ nhà máy thì chúng ta có xu hướng nghĩ về cái chuyện cách mạng công nghiệp ở những cái hình ảnh của động cơ hơi nước và than đá. And it is true that the Industrial Revolution couldn't have taken place at all if it weren't for those new sources of power. Và thật sự đúng là cái cuộc cách mạng công nghiệp nó không có thể diễn ra được. Đáng lẽ nó không thể nào diễn ra được. Đáng lẽ nó không thể nào diễn ra được hết nếu mà không nhờ vào những cái nguồn năng lượng mới này. New sources of power couldn't have taken place at all if it weren't for those new sources of power. So it means that because of these new sources of power, that the Industrial Revolution could take place. Tức là bởi vì nhờ những cái nguồn năng lượng mới này mà cái cách mạng công nghiệp nó mới diễn ra được. So 33, Industrial Revolution would not have happened. Would not have happened means couldn't have taken place. Without a new type of means if it weren't for those new sources of. So here you can only put power in there. Chỗ này chỉ có thể điền vào là mà không có những cái loại mới của năng lượng. Without the new types of power that were used then. So here you can only put new sources of power. So new types of power. 33 là power, you can see here. They marked an important shift away from the traditional water mills and windmills that had dominated before this. Chúng đã đánh dấu một cái sự chuyển dời rất là quan trọng
ra khỏi những cái gọi là water mills, là những cái cối xay gió nè, và cối xay mà có nước là bằng nước nè, truyền thống, mà nó đã thống trị trước cái thời điểm này. So before this mean before this time, before this industrial revolution. Cái trước điều này tức là trước cái thời điểm mà cách mạng công nghiệp này. The most advanced industry for much of the 19th century was textile. Cái ngành công nghiệp mà nó trội, mà nó phát triển vượt bậc nhất cho phần đông của cái thế kỷ 19 đã là ngành dệt may. So basically, the leading industry means the most advanced industry was textile. Cái ngành mà dẫn đầu tức là cái ngành mà phát triển nhất. Leading industry means the most advanced industry was textile. So 34 là textile nha. So 34 is textile and you can put S or without S, it's okay. Có S hay không S không thành vấn đề. This meant that fashionable fabrics and lace and ribbons were made available to everyone. Điều này có nghĩa rằng những cái fabric, những cái loại vải mà thời trang, hoặc là những cái những cái bộ quần áo thời trang, những cái lace là những cái dây buộc, và ribbons là những cái dây ribbon á, dây ribbon á, hay là cái dây buộc ribbon á, hay là ribbons, đã có thể có mặt, giống như là bán cho tất cả mọi người để có thể mua được. So this one means like its product became widely available. So its product here stand for fashionable fabrics, lace and ribbons. Đó, những cái sản phẩm mà có thể được bán cho mọi người nè, đó là những sản phẩm này nè. So these are the products you see. Now, before the Industrial Revolution, most people made goods to sell in small workshops, often in their own homes. Trước cái cuộc cách mạng công nghiệp, phần đông con người ta đã làm ra những cái hàng hóa để bán ở trong những cái workshops. Tiếng Việt mình dùng chữ workshops luôn. Ở trong những cái gọi là quầy hàng nhỏ, thường là ở trong những cái nhà của riêng họ, often in their own homes. So, where is that? But enormous new machines were now being created that could produce the goods faster and on a larger scale, and these required a lot more space. Nhưng mà những cỗ máy to lớn mới, những cỗ máy lớn, những cỗ máy mới mà rất là to lớn, bây giờ thì được tạo ra để có thể sản sinh ra những cái hàng hóa nhanh hơn và trên một cái diện rộng to lớn hơn, diện rộng hơn. Và những cái máy đó, these are the machines, you know, these machines là những cái máy đó, nó yêu cầu rất là nhiều không gian hơn. So basically new machines are much bigger and they need more space. So large factories were built, replacing the workshops and forcing workers to travel to work. Vì vậy những cái xí nghiệp, những cái nhà máy lớn đã được xây dựng thay thế những cái workshops, những cái sạp hàng hay workshop gì đó, và bắt buộc những người làm công phải đi bộ đi đến nơi làm việc. So more people move into town, so it means that more workers have to travel to work. In fact, a large number of people migrated from villages into town as a result. Thực sự là một cái lượng lớn người ta phải di dân từ những cái vùng làng quê vào thành thị như là một hệ quả. So basically this one, so more people moved into town. Cho nên nhiều người ta di chuyển thành phố. So new what made factory necessary? 35 is new machines. Because of new machines that make factory built, right? Because of new machine that they have to build new factory. Bởi vì có những cái cỗ máy mới mà con người ta mới phải xây nhà máy xí nghiệp. Cho nên chỗ này phải điền vào new machines made factory necessary. Những cỗ máy mới nó làm cho những cái nhà máy nó trở nên là cần thiết. So 35 is machines with S, okay? Because there are many machines they mention. Cái chỗ này machine phải có S nha các bạn, tại vì chỗ này là nhiều cỗ máy và chỗ này factory không có S nè.
số nhiều nè. Factory here is also plural, so you must write new machines with S. Okay. I'll take a little bit of break. Just take a little bit of a break. Okay. Now we come to the part when they say transport and something like that. As well as manufacturing, there were new technologies in transport contributing to the growth of consumerism. Cũng như là chuyện sản xuất, thì đã có những công nghệ mới vào cái chuyện đi lại di chuyển, đóng góp vào cái sự phát triển của chủ nghĩa tiêu dùng. The horse-drawn stagecoaches and carts of the 18th century, which carried very few people and goods, and traveled slowly along poorly surfaced roads, were gradually replaced by the numerous canals that were constructed. Những cái cỗ xe ngựa kéo và cái khung hàng hóa mà được ngựa kéo vào thế kỷ thứ 18 mà nó chỉ mang theo được rất là ít người và hàng hóa, và nó di chuyển quá là chậm chạp xuyên suốt những cái con đường mà có mặt đường rất là lồi lõm tệ hại. Nó đã bị thay thế dần dần bởi nhiều cái kênh khác nhau mà nó được xây dựng lên, kênh đào khác nhau được xây dựng lên. These were particularly important for the transportation of goods. Những cái kênh đó, these are basically the canals, you know. Những cái kênh đó nó đã đặc biệt cụ thể là quan trọng cho cái sự mà vận chuyển của hàng hóa. So basically this one is railways took the place of canals. So they talk about railways. Những cái đường sắt nó bắt đầu là nó lấy đi cái chỗ của những cái kênh. The canals gradually fell out of use. To fall out of use means it gradually are replaced by something else. Những cái kênh này nó từ từ nó cũng bị rơi ra khỏi cái sự sử dụng, tức là nó từ từ nó bị thay thế bởi cái gì đó khác. Though as railways were developed, becoming the main way of moving goods and people from one end of the country to another. Những cái kênh từ từ nó bị không còn được sử dụng nữa, mặc dù là như vậy, bởi vì khi mà những cái đường sắt được tạo ra, nó trở thành cái phương tiện chính của chuyện mà vận chuyển hàng hóa và con người từ một mặt của đất nước đến một cái đầu khác, đầu này của đất nước đến đầu khác, đầu kia. So basically this one is the railways took the place of canals. Cái chỗ này là cái chỗ mà đường sắt nó chiếm chỗ của cái canals luôn nè. And the goods they moved weren't just coal, iron, clothes and so on. Và cái hàng hóa mà chúng chuyển đi nó không chỉ là than đá, sắt hoặc là quần áo đâu, và giống như thế đâu. Significantly, they included newspapers, which meant that thousands of people were not only more knowledgeable about what was going on in the country, but could also read about what was available in the shops. Một cách đáng kể, chúng có bao gồm luôn các tờ báo nữa. Mà điều này có nghĩa là hàng ngàn người thì đã không chỉ là có nhiều kiến thức hơn về những cái gì đang diễn ra trong đất nước, mà cũng có thể đọc được về những cái gì nó đang có trong những cái shop hàng, những cái cửa hàng. So basically, greater access to newspapers made people more aware of what they could buy in shops. What they could buy in shops are what were available in the shops. Nè, những cái gì có trong shop tức là những gì họ có thể mua được. Greater access to newspaper means like now people can get access to newspapers, see, because of the railways. So here you should put greater access to newspaper. Bởi vì cái đường ray xe lửa cho nên bây giờ nó có chở luôn cả báo chí, tức là người ta có thể tiếp cận tốt hơn với báo chí. So because the railways carried also newspaper, right? So it means that people now have greater access to newspaper. So newspaper with S, okay? Remember, newspaper always has S. Nhớ nha, cái chữ báo chí, những tờ báo nó đều là lúc nào cũng có S nha.
And that encouraged them to buy more, và điều đó nó khuyến khích họ mua nhiều hơn. So faster forms of transport resulted in distribution becoming far more efficient. Goods could now be sold all over the country instead of just in the local market. Vì thế, những cái dạng mà phương tiện mà nhanh hơn nó đã dẫn đến một cái sự mà phân bố hàng hóa nó trở nên là hiệu quả hơn nhiều luôn. Những hàng hóa có thể bây giờ được bán đến khắp trên đất nước luôn, thay vì chỉ có ở những cái chợ địa phương. So basically, when shopping, people were not limited to buying local goods because now they can buy things from all over the countries. So it means they do not only have to buy goods from the local markets. So it means people are not limited to buying local goods. Bây giờ con người ta có thể mua hàng khắp đất nước, tức là sao? Là khi mà mua sắm, con người ta không có bị giới hạn lại để mua những cái sản phẩm của địa phương. So 37 is local goods. See, local goods. The third main area that saw changes that contributed to consumerism, was retailing. Cái mảng mà lớn thứ ba mà nó thấy những sự thay đổi, mà nó đã đóng góp cho cái chuyện chủ nghĩa tiêu dùng, nó đã là cái mảng bán lẻ. Retailing means you basically buy from the factory and you resell it. You resell it to other people. The number and quality of shops grew rapidly, and in particular, small shops suffered as customers flocked to the growing number of department stores, a form of retailing that was new in the 19th century. So flocked to the store means customer, they actually run to the stores to buy things. Cái chữ flock này có nghĩa là nó nhào đi mua. Một cái số lượng cửa hàng và cái chất lượng của những cái cửa hàng á, nó cũng đều tăng một cách nhanh chóng, và điển hình là những cái shop, những cái cửa hàng nhỏ nó đã bị cạnh tranh, nó bị hại, nó bị phải chịu tác động, bởi vì những cái khách hàng họ chạy đến với những cái cửa hàng mà trung tâm mua sắm mà có số lượng ngày càng gia tăng lên, một cái dạng mà bán lẻ mà nó đã là rất là mới vào thế kỷ thứ 19. So basically, the first department stores were open because it was the first. How do I know it's the first? Because here, a form of retailing that was new in the 19th century. They talk about department store, right? It was new in the 19th century, so it means it's the first one. Những cái cửa hàng department store này là cái cửa hàng mới, nó là một cái gì đó mới trong thế kỷ 19, tức là nó là cái đầu tiên. Những cửa hàng đầu tiên được mở ra. The entrepreneurs who opened these found new ways to stock them with goods and to attract customers. Những cái người mà chủ doanh nghiệp nè, mà mở ra những cái đó, these here are department stores, những cái đó là những cái cửa hàng department stores này, đã tìm ra những cái cách mới để mà chất đầy chúng với lại những cái hàng hóa và để hấp dẫn những khách hàng. For instance, improved lighting inside greatly increased the visibility of the goods for sale. Ví dụ như là cải thiện cái chuyện chiếu sáng bên trong ấy, thì nó đã gia tăng rất là mạnh mẽ cái chuyện mà hàng hóa có thể được nhìn thấy như thế nào, cái chuyện mà hiển thị hàng hóa để mà bán. So basically, inside store, the display of goods were more visible inside stores because of better lighting. Cái sự hiển thị những hàng hóa nó đã trở nên dễ dàng nhìn thấy hơn bên trong các cửa hàng bởi vì cái chiếu sáng tốt hơn. Because of better lighting. Of course, lighting.
Another development that made goods more visible from outside resulted from the use of plate glass, which made it possible for windows to be much larger than previously. Một cái sự phát triển nữa mà nó đã làm cho hàng hóa trở nên dễ nhìn thấy hơn từ bên ngoài. Nó đã là một cái kết quả từ cái sự sử dụng những cái tấm kính mà gọi là plate glass. Kính gọi là kính đúc hay sao á, plate glass, từng miếng một. So it's like a plate. You know, they just put plate after plate, many plates. So there are many different plate glass in there. Đã dẫn tới từ cái sự sử dụng của plate glass mà nó làm cho những cái cửa sổ nó có thể to hơn rất nhiều trước đó. So basically, the display of goods were more visible outside stores because something were bigger. Windows were bigger. See, window with S. Sự mà trưng bày của những hàng hóa nó đã dễ dàng nhìn thấy hơn bên ngoài cửa hàng bởi vì những cái cửa sổ nó đã to hơn. New ways of promoting goods were introduced too. Những cái cách mới để mà quảng bá những cái hàng hóa nó đã được đưa ra luôn. Previously, the focus had been on informing potential customers about the availability of goods. Now, there was an explosion in advertising, trying to persuade people to go shopping. Trước đó thì cái tập trung nó đã vào cái chuyện mà thông báo cho những khách hàng tiềm năng về cái sự mà có mặt của những cái hàng hóa. Bây giờ thì đã có một cái sự bùng nổ về quảng cáo, về cái việc quảng cáo, cái ngành quảng cáo. Ráng tìm cách để thuyết phục con người ta đi mua sắm. So basically, something that was persuasive became much more common. Something that was persuasive. So you see, advertising try to persuade people to go shopping. So of course they must be persuasive, right? Persuasive. So if you try to persuade people to go shopping, you must be persuasive, right? Nếu mà các bạn cố gắng thuyết phục con người ta để đi shopping thì chính bản thân các bạn cũng phải mang tính thuyết phục. So here that was persuasive. You have to put advertising. That was persuasive. Persuasive became much more common. Let me check this word again. I forgot how to say this word. Persuasive. Yeah, persuasive. Persuasive. Second syllable. All right. Became much more common. Cái chuyện quảng cáo mà nó rất là mang tính thuyết phục nó trở nên là thông thường hơn rất nhiều. So became much more common. It means there was an explosion in something. An explosion means something means it's become much more common. Một sự bùng nổ tức là nó trở nên rất là thông thường hơn nhiều. Flanders claims that one of the great effects of the Industrial Revolution was that it created choice. Flanders khẳng định rằng một trong những cái tác động lớn của cái cuộc gọi là cách mạng công nghiệp đã là rằng nó đã tạo ra được những cái sự lựa chọn. All sorts of things that has previously been luxuries, from sugar to cutlery, became conveniences. Tất cả những thứ mà trước đó nó đã là những cái đồ xa hoa, từ đường cho đến đường cát á, đường cát á, đến với lại những cái đồ mà để cắt gọi là muỗng nĩa cắt gọt trong nhà bếp á, nó trở thành muỗng nĩa hoặc là những đồ cắt gọt trong nhà bếp á, nó trở thành những cái đồ mà tiện nghi, conveniences, những cái đồ rất là tiện nghi. And before long they had turned into necessities. Và không lâu sau chúng đã trở thành những cái đồ thiết yếu. So it means now sugar and cutlery are no longer luxuries, they are now necessities. Life without sugar or cutlery was unimaginable. Cuộc sống mà không có đường hoặc là cái muỗng nĩa để cắt á,
nó đã không thể nào mà mường tượng nổi cái cuộc sống như thế. Rather like mobile phone these days, cũng giống như là cái chuyện mà điện thoại di động ngày nay đó. Không có điện thoại di động thì là không thể nào tưởng tượng nổi một cái chuyện mà cuộc sống không có điện thoại di động. So it means like without mobile phone, oh my god, it's unimaginable, right? You cannot imagine life without mobile phones. Alright, that's it. That is the end of the listening part 4. I hope it was helpful for you. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and also press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified of my new uploads. You can also follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này với các bạn bè của các bạn. Đăng ký kênh YouTube của mình, nhấn vào nút cái chuông kế bên cạnh chữ đăng ký kênh á, để mà được thông báo về những video mới. Các bạn cũng có thể theo dõi, follow Facebook mình, nhưng mà đừng kết bạn Facebook mình nha. Cảm ơn các bạn, bye!